Mê Tây Du Ký xin kính chào quý vị và các bạn. Trong đời diễn xuất, Lục Tiểu Linh Đồng được nhớ đến nhiều nhất với vai Tôn Ngộ Không. Trong cuộc sống gia đình, hình ảnh lão Tôn hiện diện như người bạn tinh thần với cả ông và người bạn đời. Lục Tiểu Linh Đồng tên thật là Chương Kim Lai, sinh năm 1959 ở Thượng Hải. Lục Tiểu Linh Đồng lớn lên trong gia đình có truyền thống nghệ thuật. Bố ông là Lục Linh Đồng, tên thật Chương Tông Nghĩa, nhà nghệ thuật nổi tiếng Trung Quốc. Lục Tiểu Linh Đồng đóng khoảng 20 phim điện ảnh, truyền hình. Nhắc đến ông, khán giả thường nghĩ đến Tôn Ngộ Không trong Tây Du Ký bản 1986. Bỉ Hầu Vương qua thể hiện của Lục Tiểu Linh Đồng không những là vai để đời trong sự nghiệp của nam diễn viên mà còn là nhân vật còn mãi với thời gian trong lịch sử phim truyền hình Trung Quốc. Được đóng vai Tôn Ngộ Không nhờ bố, đạo diễn Dương Khiết mất nhiều thời gian đi tìm người đóng Ngộ Không, linh hồn của tác phẩm. Bà gặp và phỏng vấn nhiều diễn viên, từ diễn viên võ thuật đến nghệ sĩ sân khấu. Diễn viên võ thuật có thể mô phỏng tốt điệu bộ của khỉ như bà yêu cầu, song kỹ năng diễn xuất yếu. Nghệ sĩ sân khấu lại bày tỏ không quen đóng phim truyền hình. Cuối cùng Dương Khiết gọi điện cho Lục Linh Đồng, nhờ ông giới thiệu người. Lục Linh Đồng nói ông có một lớp học viên giỏi võ, tha hồ cho đạo diễn lựa chọn. Dương Khiết khấp khởi mừng thầm, đi xe khách đến nhà gặp Lục Linh Đồng. Nghệ sĩ họ Lục đến đón đạo diễn ở bến xe, đi cùng ông là con trai, Lục Tiểu Linh Đồng. Vừa gặp mặt, Lục Linh Đồng giới thiệu, đây là con trai tôi. Đạo diễn không mấy để ý đến chàng thanh niên này. Hai bố con đưa đạo diễn về nhà. Trong buổi nói chuyện, Lục Linh Đồng không ít lần ngầm tiến cử Lục Tiểu Linh Đồng cho Dương Khiết, song bà chưa hiểu ý, liên tục đòi tới gặp các học viên. Nghệ sĩ không vội vã, tiếp tục đề cử con trai. Đạo diễn Dương Khiết đành nhìn kỹ chàng thanh niên. Bà nói, cậu ấy hơi cao. Bố Lục Tiểu Linh Đồng nói, không sao, khỉ đi khom xuống sẽ thấp. Dương Khiết lại hỏi năng lực biểu diễn của Lục Tiểu Linh Đồng. Người bố khẳng định con trai đủ khả năng. Đạo diễn ngần ngại, bà nói phải hỏi ý kiến cấp trên. Được bố chỉ bảo nhiều trong thời gian chờ ra mắt người xét duyệt, nên khi diễn thử, Lục Tiểu Linh Đồng được đánh giá cao. 3 tháng sau đó anh vào đoàn Tây Du Ký. Lúc này Dương Khiết thấy ở chàng trai có sự tiến bộ rõ rệt. Tây Du Ký ngấm vào máu thịt. Đạo diễn Dương Khiết có lần nói về Lục Tiểu Linh Đồng, ông ấy từng nói muốn vượt qua ảnh hưởng của nhân vật Tôn Ngộ Không nhưng không có cách nào khác. Lục Tiểu Linh Đồng không thể thoát nổi, Tôn Ngộ Không đã ngấm vào máu thịt ông ấy. Hơn 35 năm sau Tây Du Ký, nam diễn viên không thôi trăn trở về giấc mơ tiếp tục hóa thân Ngộ Không, bảo vệ hình ảnh Ngộ Không. Ngoài các dự án phim ảnh, Lục Tiểu Linh Đồng từng kêu gọi xây dựng công viên Tây Du Ký. Ông nói, Trung Quốc đã có tới 2 công viên Disney, vậy tại sao lại không xây dựng công viên có chủ đề Tây Du Ký? Lục Tiểu Linh Đồng phản đối các nhà làm phim bóp méo nội dung tiểu thuyết Tây Du Ký. Khi đạo diễn Trương Kỷ Trung làm bản mới, Lục Tiểu Linh Đồng và Trương Kỷ Trung cãi nhau kịch liệt vì nhiều vấn đề xoay quanh nội dung phim. Bộ phim Tây Du Ký, mối tình ngoại truyện của Châu Tinh Trì ra mắt, sản phẩm hài của Tinh Trì nhận nhiều ý kiến trái chiều. Có người khen vua hài sáng tạo, có người chê phim nhiều cảnh bạo lực với hình ảnh Tôn Ngộ Không lùn, xấu xí và có phần tàn nhẫn. Lục Tiểu Linh Đồng không bình luận nhiều, chỉ nói, những sản phẩm liên quan đến tiểu thuyết Tây Du Ký nên tôn trọng tinh thần nguyên tác, phát huy tính chân, thiện, mỹ trong tác phẩm, đừng làm méo mó nội dung của Tây Du Ký. Vua Khỉ nói thêm, ông thường bị trẻ nhỏ hỏi, Tôn Ngộ Không có mấy bạn gái? Mỗi lần nghe câu hỏi đó, Tiểu Linh Đồng đều cảm thấy đau lòng. Lục Tiểu Linh Đồng yêu Tôn Ngộ Không và coi đó như hình ảnh đại diện của mình. Năm 1994, ông thành lập công ty sản xuất phim, phát hành sản phẩm văn hóa. Công ty lấy logo là hình ảnh Tôn Ngộ Không của Lục Tiểu Linh Đồng với tiêu chí cũng liên quan đến chú khỉ, phát huy tinh thần hầu vương, không ngừng sáng tạo, đi lên. Để bảo vệ hình ảnh vua khỉ của mình, Lục Tiểu Linh Đồng có lúc nhờ đến pháp luật. Cách đây vài tháng, ông kiện một công ty, đòi đền bù, xin lỗi vì tung trò chơi sử dụng hình ảnh giống Tôn Ngộ Không mà ông thể hiện. Trong phiên sơ thẩm, Lục Tiểu Linh Đồng thua kiện. Tình yêu, hôn nhân không tách rời Tây Du Ký. Lục Tiểu Linh Đồng cưới vợ năm 1988. Vợ ông là Vu Hồng, một nhân viên của đoàn làm phim Tây Du Ký. Cô cũng tham gia một vài vai nhỏ trong phim như quan sử tiết ngoại quốc trong phần quét sạch bảo tháp hay vai hoàng hậu trong phần thu phục Thỏ Ngọc ở Thiên Trúc. Trong chương trình truyền hình năm 2009, Lục Tiểu Linh Đồng và vợ tiết lộ về quá trình yêu, kết hôn. Lúc mới hẹn hò, Linh Đồng khoảng 23 đến 24 tuổi. Hai người quyết định tổ chức đám cưới vào ngày 12 tháng 6 năm 1988. Tuy nhiên, trong ngày đã định, nam diễn viên có nhiệm vụ cùng đoàn Tây Du Ký biểu diễn ở Singapore, không thể về làm chú rể. Đôi vợ chồng trẻ nên duyên mà không có một nghi thức cưới hỏi nào. Đêm tân hôn, Lục Tiểu Linh Đồng ở Singapore, Vu Hồng ở Bắc Kinh. Đôi uyên ương gọi điện thoại đường dài cho nhau. Nam diễn viên nói trong chương trình, vì không có đám cưới mà đến bây giờ, tôi vẫn cảm thấy nợ cô ấy. Có thể đợi đến kỷ niệm hôn nhân vàng, chúng tôi sẽ tổ chức bù.
Vu Hồng, Tiểu Linh Đồng giữ được sự lãng mạn trong đời sống vợ chồng. Người vợ hiểu tâm trạng chồng, hiểu cả tình cảm diễn viên dành cho những gì liên quan đến Tôn Ngộ Không. Lục Tiểu Linh Đồng kể lại, lễ tình nhân năm 2004, vợ mang bất ngờ đến cho ông. Tiểu Linh Đồng vốn thích một chú khỉ bằng vàng ở cửa hàng nhưng không mua vì tiếc tiền. Đúng ngày Valentine, Vu Hồng đau lưng nhưng vẫn đến cửa hàng đó. Hôm đó ở đây trưng bày chú khỉ to hơn con hôm trước. Vu Hồng về nhà lấy thêm tiền mua bằng được chú khỉ to hơn này. Lục Tiểu Linh Đồng nhìn thấy món quà, rất xúc động. Lục Tiểu Linh Đồng từng miêu tả về hôn nhân của mình. Nếu tôi là một cánh diều, cô ấy là người thả diều. Có lúc tay cô ấy nới lỏng ra, để tôi bay cao hơn. Có lúc cô ấy thu dây diều lại. Tôi nghĩ nhờ thế mà tình cảm chúng tôi mãi bền chặt.